Hi friend, today I would like to share with you about topic of tradition. What is an example tradition? One out-town Thai honor tradition is to have Easter egg done the week before Easter. It is their tradition to give thanks before they start eating. Then office tradition of when castle close on Friday. They no longer follow the tradition of their ancestors. What makes a tradition? The concept includes a number of interrelated ideas. The unified one is that tradition refers to belief, object, or custom performed or believed in the past originating in it, transmitted through time by being taught by one generation to the next, and are performed or believed in the present. What are examples of family tradition? Example of family tradition. Perhaps the best example of family ritual are holiday tradition, such as those surrounding Christmas or Hanukkah, events surrounding the holiday like picking out Christmas tree, lighting menorah, and gathering the dinner with attended family can become ritual. What is tradition important? Research shows that the traditions are important in building strong family relationship between generations. Traditions are story, belief, ritual, and custom that are passed from one generation to the next. Being a part of special thing our family does help us to have that sense of belonging. Why is keeping tradition important? There are reasons we intentionally maintain and create tradition. It's because they bring meaning to our celebration and help bond us to those who we love. They lend a certain period that nature the family connection, give us a sense of belonging, and help us celebrate generation of family. What does tradition include? A tradition is a belief or behavior passed down within a group or society with symbolic meaning or special significance with origin in the past. Common examples include holiday or impractical but socially meaningful clothes, but the idea has also been applied to social norms such as greeting. What is a family tradition definition? Family tradition, also called family culture, is defined as an aggregate of attitudes, ideas, and ideals and environment which each a person inherits from his, her or her parent and ancestor. Why is it important to preserve tradition? Culture, heritage, and natural history of nation have very high value and it's unique. Culture and heritage reflect and shape value, belief, and aspiration, thereby define a people's national identity. It is important to preserve our cultural heritage because it keeps our integrity as a people. What is a social tradition? Social custom and tradition or standard of behavior vary across nation and culture. A good citizen is the one who follows social custom, who is loyal to national ideals, and has a sense of social responsibility. What is a custom and tradition? A custom, also called a tradition, is a common way of doing things. It is something that many people do and have done for a long time. Usually the people come from the same country, culture, or religion. Many customs are things that people do that are handed down from the past. Christmas is a tradition. For 2 millennia, people around the world have been observing this with tradition and practice that are both religious and secular in nature. Christians celebrate Christmas Day as the anniversary of birth of Jesus Nazareth, a spiritual leader whose teaching formed the basic of their religion. What is different between custom and tradition? A tradition is a practice that has been passed down over generations and observed by most people of a society
or culture, while custom could be short-lived and even observed at a family or individual level. Also, while all tradition could qualify as custom, not all custom can be referred as a tradition. Remember, subscribe to see the next video. Thank you. Chào các bạn. Hôm nay tôi muốn chia sẻ với các bạn về một đề tài của truyền thống. Một ví dụ về truyền thống là gì? Một trong những truyền thống lâu đời của thị trấn chúng ta là săn trứng phục sinh và tuần trước lễ phục sinh. Đó là truyền thống của họ để cảm ơn trước khi họ bắt đầu ăn. Có một truyền thống văn phòng mặc quần áo bình thường vào thứ Sáu. Họ không còn theo truyền thống của tổ tiên của họ. Điều gì tạo nên một truyền thống? Khái niệm này bao gồm một số ý tưởng liên quan đến nhau. Một hệ thống nhất là truyền thống đề cập đến niềm tin, đồ vật hoặc phong tục được thực hiện hoặc tin vào quá khứ. Bắt nguồn từ nó, được truyền qua thời gian bằng cách được thay bởi thế hệ này sang thế hệ tiếp theo và được thực hiện hoặc tin vào hiện tại. Ví dụ về truyền thống gia đình là gì? Vì truyền thống gia đình, có lẽ ví dụ tốt nhất về các nghi lễ của gia đình là các truyền thống ngày lễ, chẳng hạn như những người xung quanh Giáng sinh hoặc Hanukkah. Các sự kiện xung quanh những ngày lễ này đã chọn ra một cây thông Giáng sinh, thắp sáng menorah và tụ tập ăn tối với gia đình có thể trở thành nghi lễ. Tại sao truyền thống quan trọng? Nghiên cứu cho thấy những truyền thống này rất quan trọng trong việc xây dựng mối quan hệ gia đình bền chặt giữa các thế hệ. Truyền thống là những câu chuyện tín ngưỡng, nghi lễ và phong tục được truyền từ thế hệ này sang thế hệ tiếp theo. Là một phần của những điều đặc biệt mà gia đình chúng ta làm, chúng ta có cảm giác thân thuộc. Tại sao truyền thống lại quan trọng? Có một lý do cho chúng ta cố tình duy trì và tạo các truyền thống. Đó là vì chúng ta mang lại ý nghĩa cho lễ kỷ niệm của chúng ta và giúp gắn kết chúng ta với những người chúng ta yêu thích. Họ cho vay một tinh thần nhất định, nuôi dưỡng sự kết nối gia đình, cho chúng ta cảm giác thân thuộc và giúp chúng ta kỷ niệm các thế hệ gia đình. Truyền thống bao gồm những gì? Một truyền thống là một niềm tin hoặc hành vi truyền thống trong một nhóm hay xã hội với ý nghĩa biểu tượng hoặc có ý nghĩa đặc biệt với nguồn gốc trong quá khứ. Ví dụ phổ biến bao gồm ngày lễ hoặc quần áo không thực tế, những gì có ý nghĩa xã hội. Những ý tưởng cũng đã được áp dụng cho các quy tắc xã hội như lời chào. Định nghĩa truyền thống gia đình là gì? Truyền thống gia đình còn được gọi là văn hóa gia đình, được định nghĩa là tổng hợp của thái độ, ý tưởng và lý tưởng và môi trường mà mọi người được thừa hưởng của cha mẹ và tổ tiên của mình. Tại sao điều quan trọng là phải giữ gìn truyền thống? Di sản văn hóa và lịch sử tự nhiên của một quốc gia có giá trị rất cao và là duy nhất. Văn hóa và di sản của nó phản ảnh và định hình các giá trị, niềm tin và khát vọng, từ đó xác định bản sắc dân tộc của một người. Điều quan trọng là phải bảo tồn di sản văn hóa của chúng ta, bởi vì nó giữ cho sự toàn vẹn của chúng ta như một dân tộc. Truyền thống xã hội là gì? Phong tục và truyền thống xã hội hoặc tiêu chuẩn hành vi khác nhau giữa các quốc gia và nền văn hóa. Một công dân tốt là một người tuân theo các phong tục xã hội, trung thành với lý tưởng quốc gia và có ý thức trách nhiệm xã hội. Có gì là phong tục và truyền thống? Một phong tục được gọi là truyền thống là một cách làm phổ biến. Đó là điều mà nhiều người làm, mà đã làm trong một thời gian dài. Thông thường, những người đến từ cùng một quốc gia, văn hóa hoặc tôn giáo. Nhiều phong tục là những thứ mà mọi người làm được lưu truyền từ quá khứ. Giáng sinh là một truyền thống phải không? Trong 2 thiên niên kỷ, mọi người trên khắp thế giới đã quan sát nó với các truyền thống và thực hành mang tính tôn giáo và thế tục trong tự nhiên. Kitô hữu kỷ niệm ngày Giáng sinh là ngày kỷ niệm ngày Giáng sinh của Chúa Giêsu thành Nazareth, một nhà lãnh đạo tinh thần,
có giáo lý và nền tảng của một tôn giáo của họ. Sự khác biệt giữa phong tục và truyền thống là gì? Một truyền thống là một thực tế mà được truyền lại qua nhiều thế hệ và quan sát bởi hầu hết mọi người của một xã hội hay văn hóa, trong khi tùy chỉnh có thể được sống ngắn và thậm chí quan sát thấy ở một gia đình hoặc cấp độ cá nhân. Ngoài ra, trong khi tất cả các truyền thống có thể đủ điều kiện là phong tục, không phải tất cả các phong tục có thể được gọi là truyền thống. Nhớ subscribe để xem video kế tiếp. Cảm ơn.